rụt đam nó ấy để bàn một lò thì cuốn ó thế này đây trời máu đây wow cho mặt đây là một bên này ơi thông cho ba này vào ôi máu này cho mà mùi trong một phần giật đây rồi rồi miền đây lưu được wow ôi má dùng đi đây có mật gì trời mày à mày con lộc khưa trong trang đấy chi anh tham mà ru cái đam ru từ cuốn đây đam của nó wow mày ơi có đi trời mày ơi wow lên trời mày có ba không trời mày bay lên bay chặt trời mày cái lao om này mua đi wow mua này ui trời mày không cho makan ông pha đây à có ơi mày bay cho một cái lá chăn đấy cô nó kia mà này cô nó tui này đi ra ơi ôn điเราทำเป็นกวนไตรเนาะไตรมาสมาร์กระยิ่งมีสมาร์กสมาร์อ่ะเบนสมาร์เดี๋ยวเรียบร้อยบ้านเนี่ยโอ้ยเคยเนี่ยไม่นะแต่เบนสมาร์เรียบเอ้ยมันเคยวิ่งอ่ะจบว้าวwow wow trời mà nó hơi coi trời mà nó hơi đậm đậm bên small tích rồi cuốn lọ theo mà đi chắc xây là họ mà đi tôi trua một tôi về chắc xây lọ trời mà mà đàm mang xoong quá ngon chú quá cuốn phê mà này wow trời mà đó rồi trời mà rồi cột wow vào ôm ấy à cây cây sấy này mua đi cho nên mấy áo sô bô chứ mà bậy bậy vía thế nha mà cái cồn thì tôi nhà bạn mình chui thôi mà đó cồn bọc hết rồi thôi wow trời ơi mà ôi nè trời mai à thật co ơi trời mai đó trời mai đổ bom một ơi trời mai này ôi ôi wow trời một quăng không gì trời mau rồi vào thôi mua nẻo ơi mai coi wow ơi thọc cho mà một con như thế nào trời mà nó à ôi mèo nè nó là ông hiền này ngươi yêu kìa mà wow bậc ska lương ó hứ bên đi mà không mèo bên đi nhục lang ta rồi này mình lang ta đây này mèo này
Wow này. Đây xe trong mẹ này. Tức bệt vía là cái che nha, tức prey mà. Wow, dạ. Rồi mà cả lăng ấy. Wow, là lông bữa là ơi. Không mà. Ô, anh phải hiên này nè. Wow, bữa khó khi thế ơi. Trời mà đó à. Hai tập bông không đăng đấy nè. Bữa đi. Không mà. Bố nó coi. Trời. Wow. Ô, là cái băng à. Trời ơi. Kìa kìa. Kìa. Phải. Thôi. Mà. Nó sao chênh. Mà. Có ơi. Một chênh chứ là có lăng men. Đây nè. Đây mà. Trời ơi. Một chênh. Ôn với anh. Coi này. Tôi. Này. Trời. Bù lắm. Mày. Trời mẹ ơi. Mà lăng chậm ba thế. Trời mày. Mà không chết. Không. Cái đó rồi. Ôi này. Mà. Wow. Mà ơi. Mà. Cái lăng này. Bao nhiêu đi. Ơi. Có. Ôi mà lòng đông này là có ơi. Chứ mà là mà. Mà ơi. Nha. Wow. Đây bồm mấy này. Wow. Mà thông nó tận lốt à thông. Wow. Cốn này. Trời mai à. Đó trong đó một cái gì đã làm bao nhiêu đi. Cốn này lăng trời mai. Mưa này. Mà. Wow, côn chơi là bối à. Rừng nằm con về xí này. Này à. Wow. Mà mua côn quá. Rồi mà này. Hey. Cầm bông mà nè. Wow, cái này. Chênh kia nào ơi. Chẳng ra. Không. Cặp về thôi chứ ơi. Bắt màu trời. Tôi nó chênh tiết à. Trời mà.
trôi mà quá đây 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 hay luôn trôi mai à wow đây hả có ơi ôi mà bụng mấy ơi wow dạ lô mà ơi trời mai à con đây nhưng mà cùi như vậy thiệt ô này nó tọtទៀតà trời mai co này đây wow có đây ôi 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 trời ơi tôi giờ này hả ơi trời ma đi wow con nè này Tốt à. Con một tiết. Một trái cũng phải. Ba đây. Mua này. Cô làm cái tôi nhà thùng. Lật cô là chăn đây. Mua này. Một tray. Ôi mà làm chăn đế vậy. Một trái nữa. Mà. Rụng ba bên này. Mà vào đó.